Con này. Mẹ này. Mẹ biết lối hết rồi con ạ. Chính là mẹ của con. Cái gì? Tôi tưởng là mẹ của con á. Vâng. Chào đồng chí. Chào anh. Hai đồng chí đến lâu chưa? Em vừa mới đến lúc. Đồng chí Khải này, thì công việc hôm qua tôi giao cho cậu làm đến đâu rồi? Ở hiện trường tôi có tịch thu được một chiếc xe ô tô, hiện tại đã đưa về đồn. Đưa về đồn rồi gì? Vâng. Làm tốt lắm. Còn đồng chí Chiến, hôm qua cậu lấy lời khai đến đâu rồi? Lấy hết rồi chứ? Rồi anh. Thế còn tên tội phạm tối qua ấy, có la hét gì không? Không anh. Hiện tại tâm trạng của bà ta vẫn ổn chứ? Tình trạng của bà ta vẫn ổn, nhưng mà bà ta muốn nói chuyện với anh. Còn lời khai thì hôm qua em lấy lời khai từ bà ta. Tôi hiểu bà ta muốn gì mà chuyện này tôi sẽ làm sáng tỏ ra thôi. Tôi thấy vất vả cho hai đồng chí quá. Cả hai ngày hôm nay hai đồng chí mất ngủ vì tôi. Nhưng mà cố gắng nhé. Vụ án này rất là quan trọng, ảnh hưởng tới rất là nhiều người, đặc biệt là tính mạng con người nữa. Hai đồng chí cố gắng nhé. Mặc dù hai đồng chí cũng biết đấy, đấy cũng là mẹ tôi, nhưng mà bà ấy làm sai rất là nhiều rồi. Hiện tại bây giờ phải xử lý nghiêm thôi. Pháp luật là pháp luật, và gia đình là gia đình. Hai đồng chí hiểu ý của tôi chứ? Hiểu, em hiểu. Bây giờ hai đồng chí xuống dưới buồng giam giải phạm nhân lên đi nhé. Bằng chứng các thứ thì mình cũng nắm đầy đủ rồi. Mình nghĩ sau hôm nay mình và mẹ mình chắc là sẽ không còn gặp nhau nữa. Nhưng mà vì đòi lại công lý cho Tiểu Du, tất cả những gì mà mẹ đã gây ra, cả ngôi nhà nữa, mẹ sẽ phải trả giá cho những gì mà mẹ đã làm. Con đã nhiều lần tha thứ cho mẹ rồi, nhưng mà mẹ vẫn quay lại con đường cũ. Cho nên lần này mình sẽ áp dụng theo pháp luật thôi. Bằng chứng và bản án thì mình cũng nắm hết rồi. Hy vọng là mẹ vào tù sẽ cải tạo được tốt, để sớm hòa nhập với cộng đồng, với gia đình và mình nữa.
Ở lối này hình như cũng hết rồi.
Anh có cần phải giữ không? Thôi, cho bà ta ngồi đi. Hai đồng chí ngồi đi. Chuẩn bị giấy bút nhé. Bà Tâm này. Bà Tâm. Bà Tâm. Ơi. Dũng ơi, mẹ biết là mẹ sai rồi, cho mẹ xin lỗi. Bà bỏ tay ra đi. Đây là chỗ làm việc của tôi. Mong bà cẩn thận một chút. Mẹ sai rồi Dũng ạ. Hy vọng bà hợp tác với tôi. Hiện tại bây giờ tôi đã thu thập hết bằng chứng để buộc tội bà rồi. Tất cả những gì từ trước đến giờ bà làm hại cô Tiểu Du và phóng hỏa đốt lán người khác thì tôi cũng nắm hết rồi. Bây giờ tôi cho bà thành thật một cơ hội cuối để bà kể hết mọi chuyện. Mẹ biết là mẹ sai rồi Dũng ạ. Bà đừng nói những câu như vậy. Nếu bà biết sai thì tại sao bà vẫn còn làm? Tôi cho bà một cơ hội cuối để bà kể lại hết toàn bộ những việc mà bà đã làm. Nếu bà thành thật thì pháp luật sẽ khoan hồng cho bà và sẽ giảm nhẹ tội án cho bà. Mẹ biết là mẹ sai rồi Dũng ạ. Con thả cho mẹ về nhà với bố đi. Mẹ nhớ nhà lắm rồi. Không thể được. Bà đã làm sai quá nhiều rồi. Bây giờ tôi đã lật lại vụ án rồi. Bây giờ bà phải chịu hết trách nhiệm mà bà đã làm. Mẹ làm thế là mẹ biết mẹ có lỗi rồi. Con tha lỗi cho mẹ đi. Cho mẹ về nhà đi. Đừng cho mẹ ở tù nữa. Con tha lỗi cho mẹ đi. Mẹ sẽ hứa từ giờ mẹ không làm hại cô Tiểu Du nữa. Từ giờ mẹ sẽ đối xử với cô Tiểu Du tốt. Nếu như bây giờ tôi mà thả bà ra, rồi ai sẽ là người chịu tội tiếp theo đây? Tôi không thể nghe theo bà được nữa. Tôi đã tha thứ cho bà rất là nhiều lần rồi, nhưng mà bà vẫn chứng nào tật đấy, vẫn phạm lỗi. Bây giờ bằng chứng thì tôi đã thu thập đầy đủ rồi. Bây giờ bà có quyền im lặng hoặc là có thể mời luật sư. Bây giờ tôi sẽ đọc cáo trạng cho bà nghe. Con cho mẹ xin lỗi đi. Từ giờ mẹ sẽ đối xử tốt với cô Tiểu Du. Mẹ không làm hại cô Tiểu Du nữa. Không được. Bà Tâm này, bây giờ tôi sẽ đọc quyền của bà cho bà nghe. Bà nghe rõ này. Bà có quyền giữ im lặng hoặc là có thể mời luật sư. Mọi lời khai của bà sẽ được ghi âm và sử dụng theo đúng quy luật của pháp luật. Bà nghe rõ chưa? Bây giờ tôi sẽ đọc cho bà nghe về những gì mà bà đã gây ra. Đồng chí chú ý ghi chú nhé. Bà nghe này. Cơ quan cảnh sát điều tra thông báo quyết định khởi tố vụ án. Tôi là cán bộ điều tra Dũng tiến hành công bố quyết định khởi tố Phạm Thị Tâm về hành vi cố ý phóng hỏa đốt cháy tài sản của người khác, gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản và đe dọa tính mạng đến trực tiếp sức khỏe của người dân. Căn cứ vào kết quả điều tra, lời khai của nhân chứng cùng chứng cứ thu thập tại hiện trường xác định đối tượng đã thuê hai người đến phóng hỏa và đốt cháy nhà của người dân. Hành vi có dấu hiệu vi phạm quy định của pháp luật về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản, đồng thời xem xét trách nhiệm liên quan đến nguy hiểm tính mạng cho con người. Cơ quan điều tra quyết định tạm giữ và
bắt đối tượng để điều tra làm rõ vụ việc. Mọi hành vi tôi đọc trên đều là bà phải chịu trước trách nhiệm hình sự. Bà có muốn nói gì không? Cho tôi xin lỗi. Và Tôi biết tôi sai rồi. sau quá trình xét xử công khai, căn cứ vào chứng cứ trong hồ sơ vụ án và lời khai, bị cáo Phạm Thị Tâm đã có hành vi cố ý đốt nhà, phá hủy tài sản của người khác, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của nạn nhân. Hội đồng xét xử, đây là hành vi nguy hiểm cho xã hội và có hình phạt nghiêm khắc để răn đe. Quyết định tuyên phạt bị cáo Phạm Thị Tâm 5 năm tù giam về hành vi hủy hoại tài sản và cố ý gây nguy hiểm cho người khác. Phán quyết này là lời cảnh tỉnh cho những ai xem thường pháp luật và mọi hành vi xâm phạm đến tài sản tính mạng của người khác đều phải trả giá. Bà có gì muốn nói không? Bây giờ bà được phép nói. Tôi biết là tôi sai rồi. Hành vi của bà là coi thường pháp luật. Bà biết là bà sai rồi, nhưng mà vẫn nhiều lần tìm cách để hãm hại người khác. Từ giờ tôi không làm như thế nữa. Tôi biết là tôi có lỗi rồi. Tôi làm thế tôi sai với pháp luật rồi. Hiện tại bây giờ bà xin lỗi thì cũng vô ích thôi. Bây giờ mọi chuyện đi quá xa rồi. Đồng chí Khải này, xem qua đơn cáo trạng tôi vừa đọc xem có gì sai sót không. Nếu không có gì sai sót, cộng ký cho tôi. Bà Tâm này, khoảng thời gian 5 năm cũng là khoảng thời gian dài đấy. Cũng đủ để bà suy nghĩ lại những gì mà bà đã gây ra. Tôi cũng rất là tiếc. Tôi cũng là con trai của bà, và bà cũng là mẹ tôi. Tôi không muốn gặp bà trong hoàn cảnh như này đâu. Nhưng mà vì pháp luật luôn bảo vệ chúng ta. Tôi hy vọng bà vào trong trại giam cố gắng cải tạo thật tốt để sớm trở về với gia đình và hòa nhập với xã hội. Năm năm tôi hy vọng 5 năm sau tôi muốn nhìn thấy bà ở một phương diện mới, không phải là bản chất con người này nữa. Còn về phía gia đình và công việc của bà thì chuyện đấy tôi sẽ tự lo liệu được. Bây giờ bà chỉ cần vào trại giam để cải tạo thật tốt thôi. 5 năm sẽ trôi nhanh với bà thôi. Tôi biết tôi có lỗi rồi. Tôi vào trong trại giam, tôi cố gắng để trở về với con, với bố của con. Tôi có chuyện rất nhiều muốn nói với bố của con, với lại con. Tạm thời bây giờ bà không được gặp ai. Khi mà tôi đã đọc xong cáo trạng là chính thức ngày hôm nay là bà sẽ bước vào trại giam. Cho nên bây giờ bà muốn nói gì với tôi để tôi chuyển lời cho gia đình của bà hoặc là bố. Cậu hãy cho tôi gửi lời để
thăm sức khỏe của bố. Hãy cho bố uống thuốc đầy đủ. Con đi làm hãy giữ gìn sức khỏe. Về thăm bố, đưa bố đi viện. Mẹ chỉ gửi lời như thế để cho con. Tôi biết rồi. Tôi sẽ gửi lời tới gia đình của bà và bố. Tôi hy vọng bà ở trong trại giam nhớ ăn uống đầy đủ nhé, và cải tạo thật tốt để sớm về hòa nhập với gia đình và cộng đồng. Bản thân tôi là con, khi mà nhìn thấy tội phạm của mình là mẹ mình, tôi cũng đau buồn lắm chứ. Nhưng mà vì lấy lại công bằng cho người bị hãm hại nên là tôi mới xử bản án như vậy. Tôi mong bà cố gắng cải tạo thật tốt. Bà còn muốn nói gì với tôi nữa không? Con đi làm, con giữ gìn sức khỏe, cố gắng về để cho bố uống thuốc đầy đủ. Đúng Bố rồi. hay ốm, bệnh tật của bố lâu năm phát ra. Bây giờ có mỗi mình bố ở nhà, mẹ đi mẹ cũng lo cho bố và con. Con đi làm, con hãy giữ gìn sức khỏe để về thăm bố. Rồi, cảm ơn bà. Chuyện này tôi sẽ chú tâm hơn. Bây giờ việc của bà là yên tâm cải tạo thật tốt thôi. Và hai đồng chí này, các cậu cũng nhìn thấy sự việc rồi đấy. Pháp luật luôn luôn đúng, không chừa cho những ai là làm sai tội ác đâu. Thôi, hai đồng chí áp giải tên tội nhân này vào nhà giam đi. Hai đồng chí đi đi. Mẹ sẽ cố gắng, mẹ sẽ cải tạo thật tốt để sớm trở về với bố con, với con. Thôi, áp giải đi. Từ từ đã các đồng chí. Các đồng chí cho tôi nói chuyện với mẹ tôi một lát. Con, Mẹ này. mẹ biết lỗi hết rồi con ạ. Những gì mẹ làm sai với cô Tiểu Du, mẹ chấp nhận hết rồi con ạ. Con đừng buồn nhá, con đi làm, cố gắng lên con ạ. Con có thời gian con về thăm bố. Mẹ cố gắng đi cải tạo rất tốt, sớm về trở lại với con, với bố. Con chịu khó ăn nhiều vào nha con. Mẹ này, con cũng chỉ làm đúng theo pháp luật thôi, công việc của con thôi. Khi mà nhìn thấy mẹ như này con thấy buồn lắm. Nhưng mà 5 năm Mẹ sẽ cố gắng để sớm trở về với con. Con 5 năm phải nào lo cho mẹ. sẽ nhanh thôi. Được. Cố gắng cải tạo được tốt nhá. Được. Con đi chào mẹ làm, nhé. con đi làm giữ gìn sức khỏe. Con hãy dành thời gian Các đồng chí để ơi. con về thăm bố nhá. Đồng chí ơi,
Trung tâm ứng dụng công nghệ mới ép rẻ bằng lái xe chứng minh nhân dân. Eo như cái này nó làm một cú thế này. Mấy nghìn bó ơi? Mấy nghìn bó? Mang cái gái xinh này. Lên tiền con năm cái. Mấy nghìn? Một nghìn con là tầm 5.000 con. 10.000. Con chị ơi. Nó có 22.000 đi ạ? Nhiều không? Mua cà chua đi bà ơi. Dạ. Bà lấy nhiều không ạ? 2 cân. Đây. Bà bóc hộ cháu. Đâu để cháu cầm túi cho bà nhặt. Chị cả cây lộn 455. Phương ơi. Nay là 2 thịt 1 gà 225. Nhà thêm quả nữa đi chị ơi. 2 cây lộn. Hết rồi à? Cân như nào? Từ. Bà đợi cháu nhé. 230 cộng với 225. Chị ơi, em mượn túi nhá. À cân. Vừa 2 cân rồi ạ. Vừa 2 cân ạ. Lên cho bà quả đi. Để. Lên cho bà quả bé. Bác xinh. 25. Ba cây 225. Của bà 20.000 ạ. Vâng. Cái này, cái chai không được xây đâu. Hả? Có. 2 cây lộn 10.000 một cân à? Dạ. Cháu gửi ạ. Vâng. Chú đi quay có xin được không? Đi quay có xin được đâu. Cháu xin nhá. Anh đưa tiền cho bà tôi mua cái cà chua nào? 3 cây. 1 gà 2 thịt 225 cộng 225. Đấy là mới đang hỏi cà chua đi có xin được không? Mua cà chua đi bà ơi. 10.000 ạ, 1 cân ạ. Dạ dạ đây đây. Mấy quả này để thanh nhau cho cái túi để nó như nào. Mấy quả bí tươi này để nó tên lâu. Đây. Có đây. Kia đây, đang quay đây, đang quay đây. Cái quả xanh. Vâng, bà cứ nhà đi ạ. Cháu bán 10.000 1 cân ạ. 10.000 là kia bán bao nhiêu? Giá biết bao nhiêu? Thấy xanh thích thì mua. Thuốc sầu đầy này. Đầy trắng ở đây này. Chả phải bàn đâu. Bàn ấy thật luôn đây này, làm gì bàn à?
Cái gì mà chẳng có thuốc? 2 cân. À vâng. Đấy, bây giờ các bà cứ canh đi, cháu trả canh thì cháu lấy đúng mà mày để thoải mái ăn đến Tết. Đã đến Tết cho bà rồi. Con nó không đủ ra đi. À còn một ít ạ. Cho mấy quả Em xin ạ. Đấy thế thôi, lấy mấy nhiều có ăn mấy đâu. Ăn cho bà 2 cân đấy cháu ơi. Chưa đủ 2 cân. Vừa 2 cân luôn à bà? Nhớ đâu. Đấy. Đấy, bà mở hàng cho thêm cho bà một quả này nhá. Đây. Còn quả xấu thôi. Đây bà cứ nhặt được. Hết rồi, chuẩn hết quả đẹp rồi. Hết rồi. Đây của bà 1 cân. Mua mấy quả thôi. Cổ rẻ này ngại lắm đây. Cháu xin. Này bà giả. Cháu xin ạ. Đây vẫn còn mà. Điện thoại của cháu kìa. Dạ vâng. Hết quả đẹp rồi. Ở trong gối hết rồi ạ. Đây đây cho chị mấy cái túi này cho để hết chưa? Ăn ngay được đâu. Vui chứ không lại. Bắt đầu tranh nhau. TikTok tranh nhau. Có an toàn không đây? Dạ. An toàn hay không thì cũng mua. Từ. Hết rồi hả cháu? À, hết rồi ạ. Hết cháu hết ở trong gối. Hết rồi ạ. Từ. Hết rồi thì còn cái này thì bán rẻ đi chứ. Dạ rồi để cháu cân ở đây. Còn cái này thì bán rẻ đi chứ. Sau thì bán rẻ đi chứ. Đây bà ơi, bà cho vào túi đi ạ. Để cháu cân cho bà này. Nhè. Đây ạ. Đây ạ. Để cháu cân. Cháu lấy cho bà 2 cân nhá. Đấy được bao nhiêu rồi? Chỗ này được 1,5 cân ạ. Vâng. Bán quả xấu này, nó chọc vào nhau. Toàn quả xấu thôi. Có bao nhiêu đấy? 1 cân ạ. Em ơi. Dạ. Của cháu có 35.000 ạ. 2.000. Mẹ bớt đi chứ, cuối rồi thì bà bớt đi chứ. Đây cháu gửi ạ. Đâu rồi này? Cháu đi bán rẻ đây. Ra phải cho ấy. Thật cuối rồi thì thêm. 1,3 cân. 1,3 cân. Của bà 1 cân. Đây cháu xin. Đây. Vâng ạ. Lấy ra này bớt đi chứ mày bán sau mà lại không bớt Đây. cho bà. Thế cô nhặt nốt 1-2 quả này đi. Cho cô thêm vào đây. Đây, đây ạ. Đây. Đây. Đây, cháu xin. Có trả lại tiền đâu? Đây, đây. Đây. Còn kia nó cho mà. Vâng. Thật. Cháu bán cũng hết rồi ạ bà. Nhưng mà cái này lại lấy tiền. Nó cho không. Chứ em không giả cái cân ạ. Ôi tôi đâu có quả cà chua nào vào đây à? Hết rồi chứ có thể hết rồi. Bà bao nhiêu? Cháu ở đây. Của bà 10.000 ạ. Cháu xin ạ. Hôm nay chợ nhồi nhịp quá. Không biết bà xã đi đâu mấy 2 ngày này không thấy về. Thức điện xem bà giờ làm gì. Nhỉ, bà ta đi đâu mà điện không nghe máy nhỉ?
Hôm qua hôm nay một ngày đây rồi. Điện không nghe máy. Không về lo cơm nước, không biết có chuyện gì xảy ra với bà ta nhỉ. Bố. Con. Bố. Con mới về, bây giờ mới về từ cơ quan về. Vâng, con vừa từ cơ quan về bố ạ. Nay con về nhà có chút chuyện quan trọng muốn nói với bố. Chuyện gì con cứ nói. Con uống nước. Vâng. Con mời bố uống nước. Mà dạo này sức khỏe bố sao rồi? Bố vẫn ổn, vẫn khám định kỳ, vẫn lấy thuốc uống theo định kỳ hàng tháng bình thường. Vậy tốt rồi. Vậy bố phải chú ý ăn uống nha, uống thuốc đầy đủ cho nhanh khỏi. Rồi bố vẫn khám định kỳ, uống thuốc bình thường. Chuyện là thế này bố ạ. Bố phải thật bình tĩnh nghe con kể chuyện nhé. Con cứ nói. Bố này, cách đây tuần trước thì con có về nói chuyện với bố đây. Kể là có người đứng sau hãm hại cô Tiểu Du ấy. Thế con đã tìm ra thủ phạm chưa? Con tìm ra rồi bố ạ. Thế là tốt. Con kể ra bố phải thật bình tĩnh nha. Con cứ nói. Hung thủ ấy chính là mẹ của con. Cái gì? Hung thủ là mẹ của con á? Vâng. Thế mẹ của con lại làm chuyện đấy? Con khá là bất ngờ, nhưng mà sự thật chính là mẹ con. Con thì cũng đã đủ bằng chứng rồi. Con điều tra rõ ràng chưa? Rồi bố ạ. Sao mẹ con lại làm chuyện này? Hiện tại thì con đã thu thập đầy đủ bằng chứng rồi. Và sáng nay con cũng mở phiên tòa rồi bố ạ. Thế mẹ của con đã công nhận những chuyện tội lỗi mẹ của con đã làm chưa? Mẹ thì không từ chối rồi và đã chấp nhận hết. Đấy, đã chính thức là đúng là mẹ của con làm vụ này. Đúng rồi, Con chính thức ra tay là mẹ con thuê người làm? Mẹ con thuê nhưng mà có dính líu đến gây vụ án nghiêm trọng, là con phải điều tra rõ ràng cho tất cả mọi việc, không phải là mẹ của con khác điều tra những người liên quan. đây là tất cả những bằng chứng mà con đã thu thập đầy đủ rồi. Mời bố xem qua. Như này là nguy hiểm. Mẹ vẫn phải điều tra vậy, liên quan đến những người đằng sau của mẹ chứ. Cái này là con đã sửa xong hết tội của mấy người đấy rồi. Nhưng mà làm cho đúng pháp luật, đúng quy cách, đúng pháp luật của nhà nước. Tức là ai phạm tội mới chịu trách nhiệm với pháp luật của nhà nước. Nếu mà bộ cũng không biết gì nói thêm, nếu như những chuyện gì mẹ đã làm gây ra tội lỗi
nó gây ảnh hưởng đến tính mạng, ảnh hưởng đến pháp luật, ảnh hưởng đến con người. Đúng rồi bố ạ. Khoảng thời gian 5 năm, khoảng thời gian dài đấy bố ạ. 5 năm là cải tạo tốt con, vẫn xin cơ quan đặng xã để mà khoan hồng cho mẹ của con, để con nó mới nhận ra tội lỗi. Cái này thì do mẹ thôi. Nếu mẹ cải tạo thật tốt thì mẹ sẽ được giảm án xuống. Nếu mẹ cứ chống cự thì bản án sẽ là 5 năm. Con khá là buồn khi phải thông báo cho bố về gia đình mình như vậy. Không biết vậy bố cũng buồn, nhưng mà mẹ gây ra tội lỗi ác, phải chịu hình phạt theo của pháp luật của nhà nước. Nhưng mà không làm thế, bố con làm cơ quan, bố cũng làm cơ quan, nó gây ảnh hưởng đến công việc của con và của bố. Công việc ai làm sai người ấy phải chịu trách nhiệm đối với pháp luật của nhà nước. Nhưng mà nếu mà mẹ mày ở trại giam ấy, con phải thi thoảng vẫn phải sang đấy hỏi thăm sức khỏe và mua đồ ăn thêm cho mẹ. Con sẽ đến thăm đều mà. Nhưng mà con lo cho bố. Rồi khoảng thời gian 5 năm là khoảng thời gian rất là dài. Bây giờ mọi việc thì bố phải lo hết rồi. Bây giờ không có mẹ ở nhà thì bố phải cố gắng vượt qua khoảng thời gian này nhé. Bố rất là cố gắng, như bố vẫn đi làm bình thường, với lại sức khỏe bố vẫn đi khám định kỳ bình thường. Mà không ai ở nhà thôi. Con cũng buồn lắm khi mà thấy gia đình mình rất là vui vẻ với nhau. Bỗng dưng một ngày mà nghe tin như vậy con thấy sốc lắm. Nhưng mà không ngờ mẹ của con lại làm ra những chuyện này xảy ra với như thế. Thằng nào hôm nào với bố với mẹ mang tiền đi đâu mà không thấy đâu, mất bố để tiền đấy mẹ mang đi đâu, bố không rõ lý do nguyên nhân. Hay là mẹ của con ý đồ mang tiền đi thuê nhỉ? Đúng rồi bố ạ. Khi mà con bắt giữ ở hiện trường thì có tịch thu một số tiền lớn, với lại một chiếc xe ô tô. Xe đấy cũng là của gia đình mình thôi. Bố vẫn để tiền đấy, nhưng mà mang mấy trăm triệu đi thì không rõ nguyên nhân. Bố mà hỏi mẹ cũng không nói. Hay mẹ mày mang cả mẹ của con mang tiền đi thuê những chuyện đấy, làm những chuyện đấy, tiền đấy thì mất chả có nguyên nhân gì. Hiện tại thì mẹ của con đang ở trại giam ở tỉnh à? Ở tỉnh bố ạ. Thế tình hình mẹ có biết lỗi về hành vi phạm tội của mình chưa? Mẹ thì đã nhận hết hoàn toàn lỗi về mình rồi, nên là mới có bản án như vậy. Nếu như mẹ chối hay như nào đấy thì bản án sẽ là 10 đến 15 năm. Nhưng mà biết ăn năn hối cải thì con nắm cơ quan nắm pháp luật, con phải làm theo đúng luật pháp của nhà nước. Thế mẹ của con ở đấy chắc chưa quen. Nào con cho địa chỉ cho bố con đấy thăm, hoặc mang đồ ăn, đồ quần áo thứ đi cho mẹ con, hoặc là mang đồ đi cho mẹ con ăn thêm. Ở đấy chắc chưa, môi trường chưa quen, vẫn phải răn đe cải tạo cho đúng đắn, cho đúng pháp luật của nhà nước. Bố cứ yên tâm đi, chuyện này con và các đồng chí con sẽ lo được. Con chỉ mong rằng 5 năm sau mẹ con sẽ thay đổi hoàn toàn, chứ không phải là một con người như này nữa. Làm cho đúng pháp luật thôi. Ai làm sai người phải chịu theo đúng pháp luật của nhà nước. Và mẹ cũng nhờ gửi lời thăm tới bố, nhớ uống thuốc đầy đủ và đi khám định kỳ. Mẹ con vẫn hỏi về thăm sức khỏe bố. Vâng.
Mẹ vẫn hỏi. Thế cô Tiểu Du bây giờ tình hình sức khỏe của cô ấy làm sao rồi con? Sức khỏe của cô ấy bây giờ ổn rồi bố ạ. Còn cái vụ mà mẹ thuê người đến phóng hỏa mà đốt lán ấy, con vẫn chưa dám nói với cô Tiểu Du. Sợ nói ra cô ấy rất là sốc, ảnh hưởng tới sức khỏe nữa. Con đừng vội nói như thế, cứ để dần dần hiểu dần thôi. Hiện tại con đang suy nghĩ là bao năm cày cuốc ấy, con có một số tiền tiết kiệm. Con đang tính là mua một mảnh đất rồi xây một căn nhà khang trang hơn, gần cơ quan hơn. Cái nhà đấy hay là không ở nữa, đừng có tu sửa lại ở nữa cái nhà bị phóng hỏa đốt đấy. Hay là bây giờ con di chuyển sang nơi nào ở này? Vâng, con vẫn đang suy nghĩ thêm về việc mua đất và làm nhà. Còn con không muốn ở khu vực đấy nữa, vừa nguy hiểm lại cách xa cơ quan của con, nên là nhiều cái nó khó lắm. Thế con mua thổ đất ở gần cơ quan con cho làm nhà đấy. Vâng, con vẫn đang suy nghĩ tính. Vậy con đi lại nó dễ chăm sóc, thì thường xuyên đến với nhau hỏi thăm sức khỏe nhau nó gần. Vâng. Hiện tại bây giờ cô ấy đang ở trong một căn nhà hoang ở trong núi cơ. Chứ có nguy hiểm, có sợ quân đồ nữa không? Ở trong đấy thì không sợ nữa, nhưng mà đổi lại là đi lại rất là khó khăn. Nếu khó khăn quá thì con tìm một thổ đất nào gần hay là mua cho nó gần cơ quan con lang làm. Vâng, con biết rồi. Bố cũng thật sự phải bình tĩnh nha. Con biết là bố rất là sốc khi nghe tin này, nhưng mà bố con mình phải cố gắng vượt qua khoảng thời gian này. Con suy nghĩ mấy đêm hôm nay rồi. Nếu như con không xử lý nghiêm vụ này thì mẹ con sẽ tiếp tục tái phạm. Bởi vì con đã tha thứ cho mẹ rất là nhiều lần rồi. Chuyện này không thể tha thứ được. Con mong là đến tính mạng của con người, gây ảnh hưởng đến tệ nạn xã hội. Phải làm nghiêm ngặt những vụ này. Không phải vụ này nó rất là quan trọng, nguy hiểm đến tính mạng con người. con mong là bố hiểu cho con. Và Việc này bố hiểu mà. Bố biết là nếu người làm sai pháp luật, nói chung là không phải là bố con mình, nhưng mà tất cả pháp luật của nhà nước không cho phép ai làm những chuyện đấy xảy ra. Nó ảnh hưởng đến tai nạn xã hội, ảnh hưởng đến pháp luật. Thứ hai nữa đến cơ quan của con nữa, nó gây ảnh hưởng. con biết bệnh tình của bố. Con sợ nói ra bố sốc, nhưng mà con vẫn phải nói. Bởi vì chuyện này là chuyện của gia đình mình. Là bố cũng ủng hộ con mà. Điều này không thể buông lỏng được, thả lỏng được. Nên là con không muốn che giấu bố một điều gì cả. 5 năm chắc chắn là sẽ là khoảng thời gian dài để hai bố con mình cố gắng vượt qua khoảng thời gian này thôi. Để chấp nhận thôi con. Vẫn phải xuống thăm, nhưng mà thi thoảng vẫn phải xuống thăm mà mua đồ ăn cho mẹ ăn thêm ngoài ấy. Nếu mà trong tù thì họ không cho ăn đầy đủ đâu. Họ chỉ ăn có bẩn, linh tinh, nó không cho ăn đầy đủ thôi, không chắc. Bố cứ yên tâm, con và các đồng chí con sẽ chú tâm tới mẹ và cho mẹ ăn uống đầy đủ. Bố yên tâm. Mặc dù con là nắm chức quyền của cơ quan, nhưng mà con không thể bao che được. Kể mẹ làm sai mẹ phải chịu với pháp luật, con không thể bao che được. Chuyện này con không thể bao che đâu bố ạ. Không thể bao che được. Làm cho đúng pháp luật. Đấy, Không phải là con chứ còn cơ quan của con không phải con khác là gia luật đâu.
Bố nói vậy là đúng. Đấy, con kể hết. Xử lý nghiêm minh và minh bạch cho đúng pháp luật thôi. Để mẹ của con làm sai, mẹ con vẫn phải chịu theo pháp luật, theo sự trừng phạt của nhà nước. Con kể hết chuyện cho bố nghe rồi. Và bố phải thật bình tĩnh. Bố Đừng không sao cả. Đừng sốc quá rồi ảnh hưởng đến sức khỏe của bố. Bố không sao. Còn Bố biết mà. công việc của mẹ thì con sẽ cố gắng điều phối và giúp đỡ bố. Bố đi vẫn nhận công trình làm bình thường thôi. Uống nước bố. Con nữa. Thế nên tối nay, chiều nay con chưa về cơ quan, bố con ở đây hay bố con cơm cùng bố chứ? Chắc là hẹn bố dịp khác thôi. Bây giờ con lại phải đi có việc rồi. Con về thẳng về cơ quan luôn á? Con về nhà nhưng mà xử lý một chút việc riêng nữa, nên là hẹn bố hôm khác con về ăn cơm với bố. Thế con về làm rồi lo việc của bố, con về bố cho bố gửi lời hỏi thăm cô Tiểu Du. Vâng, con biết rồi. Thế cô vẫn đi thu hoạch hàng hóa ra chợ bán chứ? Vâng, cô ấy vẫn đi thu hoạch thường xuyên bố ạ. Rau củ quả bán cũng được, dân người ta cũng thích. Vậy bố cố gắng giữ gìn sức khỏe nhé. Bây giờ thôi, con xin phép bố rồi. Con về luôn á? Vâng, con đi luôn bố ạ. Khi nào mà con ổn định được công việc rồi con về thăm bố rồi ăn cơm cùng bố nhé. Con vẫn phải thi thoảng đi thăm, hỏi thăm sức khỏe của mẹ của con. Con biết rồi. Thôi, bố ơi, cố gắng giữ gìn sức khỏe nhé. Con về cẩn thận. Con xin phép bố nhé. Con về cẩn thận nhé. Vâng.